Many people think that the best way to escape war is to dwell upon its horrors and to imprint them vividly. Xin chào mọi người, cảm ơn bạn đã quay lại với podcast của hai chị em tôi. Hôm nay Hương và Hà rất háo hức khi chia sẻ cùng bạn cách thức phát triển một kỹ năng quen thuộc và rất cần thiết trong đời sống và công việc của tụi mình. Đó là kỹ năng giao tiếp hay còn gọi là thuyết trình trước đám đông. Kỹ năng giao tiếp trước đám đông là một trong những kỹ năng mềm ưu tú nhất, hỗ trợ nhiều nhất và tạo điều kiện thăng tiến trong công việc cho người trẻ tuổi. Nhiều khóa học về kỹ năng giao tiếp, các chương trình giảng dạy bậc đại học, cao học đều ứng dụng giảng dạy và tạo điều kiện cho học viên, sinh viên được phát triển kỹ năng này. Đối với những bạn từ trước đến giờ chưa tự tin để giao tiếp trước đám đông, đây có thể là các vấn đề mà bạn đang gặp phải. Cảm thấy khó khăn khi giao tiếp trước nhiều người, khó truyền đạt suy nghĩ của bản thân qua lời nói, dễ căng thẳng, ấp úng, nói lắp khi giao tiếp trước đám đông, chưa tạo được thiện cảm với các kỹ năng như đặt câu hỏi, lắng nghe và nắm bắt tâm lý người đối diện, chưa biết cách giao tiếp bằng ánh mắt và giữ sự tập trung của người nghe, hay kỹ năng thuyết phục và chia sẻ cũng chưa được thu hút. Hoặc là bạn có suy nghĩ tiêu cực, khó dẫn dắt cảm xúc người nghe theo ý muốn. Đầu tiên, để có thể giải quyết vấn đề, tụi mình nghĩ là bạn cần xác định các lý do vì sao bạn chưa thể giao tiếp hay thuyết trình tự tin trước đám đông. Sau khi biết được lý do rồi, bạn sẽ cải thiện và giải quyết từng vấn đề một. Bạn sẽ tích cực thay đổi và giải quyết vấn đề một cách mạnh mẽ hơn nếu có cho mình một số động lực cụ thể. Hãy thử nghĩ xem động lực để bạn phát triển kỹ năng tuyệt vời này là gì. Nếu như bạn chưa thể nghĩ ra, tụi mình sẽ gợi ý những ưu điểm hay lợi thế khi mà bạn có thể sử dụng tốt kỹ năng này nha. Thuyết trình tốt phải khiến người khác hiểu những gì mà mình muốn truyền đạt. Khả năng thuyết trình tốt là sự kết hợp giữa việc thuyết phục người nghe và việc diễn đạt trôi chảy. Đầu tiên, khi có kỹ năng thuyết trình, bạn sẽ tự tin kết bạn mới, dễ hòa nhịp với nhiều môi trường làm việc chuyên nghiệp. Tại một số công ty hay tập đoàn đa quốc gia, các công ty quảng cáo, v.v., bạn rất có thể sẽ đạt vị trí cao và dễ dàng thăng tiến nếu có kỹ năng thuyết trình tốt trước đám đông và cũng như là sẽ dễ giành được các hợp đồng lớn cho công ty. Còn nếu như bạn đang là sinh viên, kỹ năng thuyết trình tốt cũng sẽ giúp cho đội nhóm của bạn dễ đạt điểm cao hơn. Đặc biệt sẽ gây ấn tượng tuyệt đối với giảng viên, tạo động lực học tập tốt nữa đó. Ngoài ra, khi giao tiếp, thuyết trình tốt cũng sẽ giúp bạn tự tin hơn qua cách nói chuyện, giao lưu trực tiếp trong đời sống. Bạn dễ dàng truyền đạt ý tưởng với người khác và tránh được các cuộc xung đột khi không hiểu ý kiến và quan điểm của nhau. Điểm đặc biệt nữa là bạn cũng sẽ dễ thuyết phục người khác hơn trong các mạch nói chuyện hàng ngày. Bạn sẽ nói chuyện mạch lạc, trôi chảy hơn trước đây rất nhiều. Vậy làm cách nào để tụi mình có thể cải thiện kỹ năng này? Không ai sinh ra với kỹ năng giao tiếp và truyền đạt ý tưởng tốt sẵn cả. Tụi mình hay tất cả mọi người, hay cả các chuyên gia diễn thuyết trước đám đông đều cần có sự luyện tập. Và bạn có thể thực hiện các bước sau đây để dần cải thiện kỹ năng của bản thân mình hơn. 1. Tự luyện tập nói chuyện trước gương. Thu âm giọng nói của mình và nghe lại. Chỗ nào nói chưa tốt, bạn hãy nói lại cho đến khi cảm thấy hài lòng. Bạn cũng có thể đưa cho người thân, bạn bè nghe thử để góp ý cho bạn. Thứ hai, luyện tập cách hít thở và giữ bình tĩnh mỗi khi cảm thấy hồi hộp và lo sợ. Trước mỗi buổi thuyết trình, bạn cần luyện tập cơ mặt, cơ miệng sao cho thật tự nhiên. Uống nước chanh ấm cũng có thể giúp cho giọng nói của bạn trở nên tốt hơn. Thứ ba, học cách nói chậm rãi nếu bạn thường hay nói lắp. Sử dụng ngôn ngữ cơ thể để giảm bớt áp lực lên giọng nói và biểu cảm gương mặt. Thứ 4, hiểu bản thân mình nói gì và nắm được chính xác mục tiêu cần truyền đạt qua lời nói. Tránh nói dài dòng lan man nhưng lại không có sức thuyết phục. Để hạn chế việc này và góp phần làm tăng tính thuyết phục qua lời nói, bạn có thể liên hệ câu chuyện của bản thân hoặc những điều mình cảm nhận được thông qua chất liệu cuộc sống để chia sẻ với mọi người, và quan trọng là phải liên quan đến những điều mình muốn chia sẻ. Thứ 5, không tự phán xét bản thân, và bạn nên hiểu rằng kỹ năng này cần có thời gian để rèn luyện và trau dồi. Thứ 6, có thể áp dụng một số cách như đọc sách nói, làm kênh YouTube riêng, ngồi trước máy quay tự quay video để luyện tập khả năng truyền đạt
Thứ bảy, không cố gắng học thuộc văn bản hay lý thuyết suông, hãy cố gắng nói theo cách mà bạn hiểu. Do đó, bạn cần đọc tài liệu, tham khảo và nắm thông tin trước khi muốn truyền đạt một điều gì đó đến nhiều người. Thứ 8, bạn cũng có thể tham gia các lớp học online, ứng dụng video chat, những nơi mà bạn có thể trò chuyện và kết nối trước nhiều người. Thứ 9, nếu bạn giỏi một bộ môn nào đó, có thể kiến tạo các lớp học từ miễn phí đến thu phí để có thể có cơ hội được tương tác, vừa cải thiện được kỹ năng thuyết trình của mình và đôi khi nó cũng mang lại thu nhập cho bạn nữa. Trên đây là 9 cách mà hai đứa mình đã từng sử dụng để có thể cải thiện kỹ năng giao tiếp và thuyết trình trước đám đông. Kỹ năng mềm này ngoại trừ mang lại rất nhiều lợi ích thiết thực trong đời sống, nó còn giúp cho chúng ta nói chuyện mặn mà hơn, dễ gây thiện cảm và thu hút được người đối diện. Hy vọng tập podcast nói về kỹ năng mềm lần này sẽ giúp các bạn có được một số gợi ý hay để luyện tập và cải thiện bản thân mình hơn trong mùa dịch. Và cuối cùng, hai chị em tôi chúc bạn và gia đình nhiều sức khỏe. Nhớ quay lại với tụi mình vào mỗi 21 giờ thứ 6 hàng tuần để cùng bàn luận về các chủ đề hấp dẫn khác nha. Xin chào và hẹn gặp lại!